Hiểu chào tất cả anh em. Thì trước mắt anh em chúng ta đây là con động cơ của em Quý ở Hải Phòng nhá, có gửi về cho Hiếu. Thì đây là con động cơ thì Hiếu cũng có chia sẻ với anh em lúc đầu tiên Hiếu nhận con động cơ này của em là đã sửa của một vài thợ rồi, nhưng mà vì lý do là nó kêu nó chưa ưng hoặc đi yếu thì em bưng tất cả cái con động cơ vẫn còn bung bét này gửi về cho Hiếu để Hiếu sửa chữa. Thì hôm nay thì Hiếu mới có thời gian để tháo ra để kiểm tra nhá. Thì bây giờ Hiếu sẽ tháo ra, Hiếu sẽ cùng anh em đi vào kiểm tra. Đấy. Thì đấy. Đấy rồi. Anh em chờ Hiếu vào, Hiếu tắt cái máy bơm cho nó đỡ ồn nhá. Hiếu đang ở nhà Hiếu là tất cả hệ thống bơm nước tự động hết. Cho nên là khi mình quay này là mình phải tắt đi cho nó đỡ ồn ào. Ở đây thì Hiếu có nhìn thì bít tông của em lên 0.25, tức là nó đang chạy bít tông cốt 2 anh em nhé. Có thể cái máy quay của Hiếu để chỗ này là chưa đủ độ sáng, Hiếu sẽ check này. Đấy. Anh em nhìn nó sẽ rõ hơn khi Hiếu tháo ra Hiếu làm. Đây anh em nhìn này. Đấy, 0.25 này. Đấy. Thì trước khi đi vào kiểm tra thì Hiếu thấy trái là bị xước. Cái xước này là xước rất là sâu. Và đây là hơi của em. Thì dòng đấy, cũng sơn rất là choét nha. Dòng hơi của Diêm Thái thì không ai người ta chạy bằng cái gioăng này cả nhá. Gioăng của nó là phải gioăng 3 lá sắt, chứ nó không dùng non gioăng này. Anh em lưu ý cho Hiếu nhá. Gioăng này là không dùng. Với cả gioăng này là không bao giờ dùng nhá. Đấy. Hơi thì xước. Đấy. Mà quả hơi này xem có phải hơi hãng không nào. Hơi này là hơi đều nhá. Hơi này thì nó là hơi vớ vẩn, nó không phải hơi xịn của Diêm Thái nhá. Đây anh em nhìn này. Đấy, hơi này có hơi tào lao rồi. Đầu bò thì đây anh em nhìn rất là bẩn nhá. Gioăng trồng gioăng. Đấy. Cái này thì cò là còn đi mài này. Đấy, mài các kiểu con đà điểu này. Nói chung là bi thì lắp bi tào lao này anh em này. Nói chung là chả hiểu tới con này của em nó hơi lát anh em ạ. Rồi chúng ta sẽ đi sâu vào đây. Chúng ta đi vào đây chúng ta kiểm tra xem nào, xem tình hình là thế nào nào. Đấy, Hiểu tháo cái con ốc này ra nha. Xe cộ nhìn chán quá anh em ạ. Cái này nắp đây là toàn đồ tàu hết này. Mà con này là đây là con động cơ tàu hay là Thái mà nhìn nó mà tàu thế. Tổng bơm dầu tàu này, trục tàu này, tàu hết này. Từ hệ thống cái này cũng tàu. Thì đéo nào ấy. Xe này
của khách hàng của mình là tại sao nhỉ, tàu hết cái này nhỉ? Nó không phải là đồ Thái anh em ạ, nó không phải là zin Thái, hay là em bị lừa mua phải xe đểu. Ôi. Nói thật với anh em thì Hiếu, các anh em xem các video clip của Hiếu từ trước đến nay rồi, Hiếu đăng và chia sẻ rất nhiều các video ở trên YouTube, trên kênh của mình. Thì nói thật với anh em, rồi nhìn cái giòn chán đời không anh em này, keo bôi choét choét này, nhìn thì Hiếu nói thật với anh em, những con động cơ để Hiếu nhìn phát đồ nào là đồ của Honda hay đồ nào đồ đểu này, mình nhìn là mình biết ngay. Vì anh em bảo ngày nào chả ăn con máy nó như là ăn cơm ấy. Anh em bảo đây này, trục Mạnh Quang này, MQ này. MQ thì mình cứ gọi là Mạnh Quang đấy, còn nó là cái gì thì mình cũng không quan tâm. Đây. Đấy. Thì cái này là không phải trục của Honda, không phải trục của xe. Từ hệ thống bơm dầu không phải của nó. Cái vách này thì mình nhìn thấy cái chỗ này là hơi nghi nghi rồi, để tí nữa mình tháo ra xem một vài cái mã nữa cho nó chắc chắn trước khi nói, không anh em lại bảo Hiếu thế nọ kia. Ở đây thì hệ thống báo số của nó là hỏng nha, chạy bằng báo số tàu bên ngoài nhá. Đấy, chạy bằng cái hệ thống báo số như lại quay tàu ngày xưa ấy. Cái này lại còn bôi keo này. Cái này bôi keo nhá, bôi keo cả chỗ này luôn. Ai là con này tình trạng là cũng hơi kinh dị đấy anh em ạ. Con này là kinh dị phết đấy. Con này là đang là cốt 2 anh em ạ. Đấy.
Bi thì đang chạy bằng bi LTL anh em nha. Đây. Đấy. Bi thì khi Hiếu làm máy là Hiếu đều thay bỏ bi rồi. Hiếu lâng lốt bộ số này ra, Hiếu quan sát xem nào. Nói chung mà nói là cái heo số này là hàng không phải của ló rồi anh em ạ. Bộ số thì không hỏng nhưng mà không phải hàng của nó anh em nhé. Không phải hàng của nó nữa rồi anh em ạ. Rồi cái chốt số này. Bên dưới của cái bộ số của chúng ta là không có long đèn báo số, long lá đồng báo số nhá. Cái lá đồng báo số nó không có. Đấy. Và bánh bơm dầu này là cũng không phải hàng của nó nhá, cũng là hàng đều. Nói chung là con xe này của em nó gửi về thì không có cái gì là cái hàng của nó hết anh em ạ. Không hiểu tại sao lại bôi keo ở đây, bôi keo chơi chết ở đây, vỡ hết cả. Con này là không có, trước khi Hiếu tháo con này là không có ấy nhá, không có cặp kính, không có hệ thống chống đổ ngược nhá. Đấy. Đây, con này không có hệ thống chống đổ ngược đâu, anh em nhìn âm xước này. Đấy. Này, bi này nhổ cả bi ra ngoài này luôn này. Anh em bảo như này ngon không? Đấy. Cần gì phải ấy đâu, nhổ ra luôn này. Rồi, ok anh em, như vậy là kết luận con máy này là led như cháu chó anh em nhá. Đây là một con động cơ led như cháu chó của em Quý gửi từ Hải Phòng về nhá. Thì bây giờ thì Hiếu sẽ tính toán và
Kiểm tra xem có mấy cái vị trí nó bị dính keo rồi này, không biết nó bị thủng ở chỗ nào. Rồi Hiếu sẽ tư vấn cho em sửa chữa nhá. Ok anh em.